Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Sau Tết mình thường ngán thịt cá, nên ngay bây giờ các bạn cùng mình vào bếp làm món hấp dẫn này nha. Món ăn rất thơm ngon, giá thành lại rất rẻ, lạ miệng để đổi vị cho bữa cơm gia đình những khi bạn ngán thịt cá ha. Các bạn có thể xem qua những nguyên liệu để làm món ăn này. Mình có để ở cuối video và dưới phần mô tả nha. Bây giờ thì mình cùng bắt tay vào làm ngay món này thôi nha. Các bạn có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu để thực hiện món này ở cuối video hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Mình dùng ở đây là 6 quả trứng. Các bạn có thể dùng trứng gà hay là trứng vịt đều được. Đánh tan trứng trong một cái thố có phễu như thế này cho dễ rót ha. Nêm vào đây nửa muỗng cà phê bột nêm, 1/4 muỗng cà phê tiêu, hòa tan. Cắt nhuyễn thêm một ít hành lá cho vào cho thơm nha. Thêm một muỗng canh nước, đánh đều lên luôn. Bây giờ mình đi tráng trứng nè. Đặt chảo lên bếp, thoa đều một lớp dầu mỏng. Có rất nhiều cách tráng trứng, nhưng mình làm cách tráng trứng cuộn cho đẹp mắt nha các bạn. Cuộn trứng như vậy sẽ thành miếng dễ ăn, trứng chín vừa phải cũng ngon nữa. Mình tráng bằng chảo vuông nè, các bạn có thể dùng chảo tròn cũng được ha. Tráng một lớp mỏng lên chảo. Sau đó cuộn lại để ở một góc. Trứng định hình thì mình kéo ra một đoạn vừa phải, rồi đổ thêm trứng. Và tiếp tục cuộn cho đến khi đạt được độ dày ưng ý nha. Mình đã tráng được 3 miếng trứng, nhìn xinh xinh y như là miếng đậu hũ rồi nè các bạn. Đặt ra đĩa cho nguội bớt, rồi lát nữa mình cắt nha. Mình cắt nhỏ thành những miếng hình chữ nhật như thế này. Bây giờ mình sẽ đi xào dưa nè. Cắt lát hành tím và tỏi ra ha. Thêm chút dầu vào chảo. Đợi cho chảo nóng lên thì mình cho hành và tỏi vào phi thơm. Hành tỏi dậy mùi thơm thì mình cho dưa vào xào luôn. Xào trên lửa vừa, trộn đều cho dưa áo đều hành tỏi cho thơm, rồi mình tạm tắt bếp. Và mình nêm vào đây 1 muỗng cà phê bột nêm, nửa muỗng cà phê đường, một chút bột ngọt nếu mà các bạn dùng được bột ngọt ha, 1 muỗng canh tương ớt, 1 muỗng cà phê nước mắm, 1/4 muỗng cà phê tiêu. Trộn đều lên cho gia vị tan và mình bật bếp xào ở lửa vừa khoảng 2 phút cho dưa thấm đều gia vị. Các bạn nhớ nêm nếm lại cho phù hợp với khẩu vị gia đình mình nha. Nêm nếm còn phụ thuộc vào độ chua của dưa nữa nha các bạn. Dưa cải chua này tùy theo độ chua mà các bạn sơ chế lại ha. Nếu quá chua thì các bạn nên rửa với nước lạnh để dưa nó bớt chua nha. Nhớ là luôn vắt ráo nước để khi xào thì món ăn mình không bị ra nước nè. Cuối cùng thì mình cho trứng vào và trộn đều lên. Trộn nhẹ tay để trứng không bị nát nha. Trứng nó đều như thế này là được rồi nè. Mình tắt bếp luôn. Thêm hành lá và tiêu nữa cho thơm ha. Rồi mình dọn ra đĩa để cả nhà mình cùng thưởng thức thôi nào. Mùi dưa cải chua thơm vô cùng luôn các bạn ơi. Nghe mùi là đói bụng liền luôn á. Ai mà ghiền ăn dưa chua như mình thì không thể bỏ qua món này luôn. Dưa giòn giòn chua chua thấm gia vị, ăn cùng với trứng chiên mềm thơm, rất là hao cơm nha. Món này nguyên liệu vừa dễ tìm lại rẻ nữa, cách làm lại đơn giản. Chúc các bạn thành công với món ăn vô cùng đơn giản mà thơm ngon này nha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha.